Trận San Francisco 0014 của S-39 và S-40. Trận City Hall là một trận đánh then chốt trong chiến dịch San Francisco mang mã số 0014 của quân đội S-39 và S-40 diễn ra vào đêm ngày 10 tháng 2, rạng sáng ngày 11 tháng 2 năm 2023. Đây là trận đánh mang tính giao hữu giữa S-40 và S-39, nhưng cũng là trận đánh quyết định để tìm ra chủ nhân của tòa City Hall ở trung tâm của bản đồ San Francisco. Tương quan lực lượng. City Hall là một cứ điểm kiên cố của lực lượng đặc biệt Raven tại San Francisco trong hệ thống phòng ngự cuối cùng của bản đồ này, do 4 đại đội biệt kích và một số quân Raven chốt giữ tại 4 cửa ngõ là Blockhouse. Theo tài liệu của S-40 ghi lại, để tiến công cứ điểm này, họ đã huy động lực lượng gồm 24 tập đoàn quân, trong đó bao gồm 2 tiểu đoàn pháo binh, 12 tiểu đoàn tăng thiết giáp, 2 tiểu đoàn xe tăng hạng nhẹ gắn súng máy phòng không, 7 tiểu đoàn trực thăng và 1 tiểu đoàn dàn phóng tên lửa. Đặc biệt là có sự tham gia của 2 đại đội tăng thiết giáp thuộc tiểu đoàn 2, trung đoàn 3 với chiếc xe tăng T-62 và AMX-30B2 của Boss Máu 99. Tổng quân lực lên đến 17,1 tỷ. Trong khi đó, bên phía 39 mà đứng đầu là FDW cũng ghi nhận những con số về lực lượng của tập đoàn quân tương ứng. Tổng binh lực của họ là 15 tỷ. Trước trận đánh, cả hai bên đều có những binh đoàn hỗ trợ thêm cho chiến trường như S-40 Thăng và VBX. Nhưng theo thông tin ngoại giao được tiết lộ, các binh đoàn hỗ trợ này không được phép tiến vào chiến trường cũng như tham gia vào bất kỳ trận đánh nào của cả hai phe S-40 và FDW. Quá trình chuẩn bị. Cuối ngày 10 tháng 2 năm 2023, các đơn vị xe tăng, trực thăng và không lực của cả hai bên đã có mặt tại điểm tập kết để chuẩn bị, và rạng sáng ngày 11 tháng 2 năm 2023 thì bắt đầu hành quân từ Blockhouse về tòa thị chính ở trung tâm. Các kế hoạch tác chiến và chiến thuật chiến đấu đã được các chuyên gia của cả hai bên thảo luận rất kỹ lưỡng. Vì là trận đánh then chốt cho quyền quyết định của chiến thắng tại San Francisco lần này, cho nên mức độ khốc liệt của nó sẽ cực kỳ cao. Dù được đánh giá yếu hơn nhưng FDW tuyên bố họ sẽ cố gắng hết sức. Trong khi đó thì S-40 không thể khinh thường đối thủ được. Diễn biến. Trận đánh bắt đầu vào lúc 0 giờ UTC ngày 11 tháng 2 năm 2023. Sau khi pháo binh bắn chế áp bộ binh và đặc công và xe tăng của cả hai bên tiến công cứ điểm Blockhouse, tập trung chiếm bằng được cứ điểm này để khích lệ sĩ khí của ba quân. Sau đó, các tập đoàn quân của cả hai bên được lệnh xông pha vào vùng lãnh thổ trung tâm từ hai hướng, Đông Bắc đối với S-40 và phía Tây Bắc đối với FDW. Theo nhận định của nhiều chuyên gia khi quan sát bản đồ và thế trận, có vẻ như FDW đã chọn sai địa điểm chiến đấu. Thay vì chọn chiến trường tiến công theo lối vào rộng rãi ở phía Tây Nam, họ lại chọn con đường nhỏ hẹp bằng cách là băng qua cây cầu Cổng Vàng nổi tiếng của San Francisco. Với địa hình nhỏ, hẹp, đặc trưng của cây cầu, các tập đoàn quân của FDW không thể triển khai nhanh được. Thi thoảng còn diễn ra tình trạng tắc đường và làm chậm thời cơ tiến công chung của cả tập đoàn quân. Trong khi đó, S-40 chọn hướng tấn công chính là hướng Đông Bắc. Địa hình tại đây bằng phẳng, rộng đường tiến công và do đó họ có thể triển khai nhanh thế trận một cách nhanh chóng. Đối với cánh quân Đông Nam của S-40, cắt cử vài căn cứ địa để xây dựng và làm chủ được đầu cầu, từ đó củng cố vững chắc được hậu phương. Cuộc đụng độ giữa hai bên diễn ra chỉ 15 phút ngay sau khi Blockhouse bị chiếm lĩnh. Mặt trận nổ súng ác liệt ở khoảnh đất phía Bắc. Các bên với các tập đoàn quân thiết giáp được tiến công, truy đuổi hoặc quay lùi để bổ sung lực lượng, và liên tục là các pha giáp lá cà của các binh đoàn thiết giáp của hai bên. Nhiều đơn vị xe tăng bị bắn cháy, nhiều chiếc trực thăng bị bắn rơi, cùng với đó là nhiều khẩu pháo phải bỏ lại trên chiến trường. Và từng đợt không kích của các cường kích, tiêm kích cũng đã được hai bên cử đi nhanh chóng nhằm chiếm lĩnh không phận và bảo vệ bầu trời. Bên phía FDW, ngay sau khi triển khai được các căn cứ chốt chặn ở đầu cầu, họ tiến hành xây dựng ngay các làng mạc nhằm chiếm lại thế thượng phong. Nhưng công cuộc xây dựng có phần chậm trễ bởi vì cây cầu Cổng Vàng này ở phía bên kia chiến tuyến. S-40 xây dựng rất nhanh và mọi thứ đổ dồn về phía Tây, từng lớp người, từng lớp căn cứ. Kẻ thì điều khiển xe tăng, xe bọc thép ra chiến trường đánh trận, người thì ở nhà bận công tác xây dựng cày cấy. Và đến 1 giờ 5 phút giờ UTC ngày 11 tháng 2 năm 2023, quân đội S-40 chiếm được khu trung tâm, sau đó đẩy lùi ngược lên phía Bắc dọc theo hành lang dãy núi và con sông. Nhận thấy đây là điểm yếu huyệt trong địa hình phía bên mình chuẩn bị mất, FDW đã cắt cử các tập đoàn quân xuôi xuống phía Nam để ngăn chặn đường tiến của S-40. Cuộc giao tranh tại đây cũng rất hấp dẫn và kịch tính giữa các tiểu đoàn thiết giáp của hai bên. Đến
3 giờ 30 phút giờ UTC ngày 11 tháng 2, quân đội S-40 đã chiếm hầu hết các khu vực và bắt đầu tổ chức truy quét FDW ở các hầm ngầm và công sự. Và đến 4 giờ UTC cùng ngày, lá cờ của S-40 đã tung bay trên các cứ điểm của City Hall. Xe tăng 8.2 mạnh mẽ của S-40 xuất hiện đã gây bất ngờ lớn, thậm chí là gây sốc cho đối phương. Được xe tăng T-62 che chắn, các đợt tiến công đột phá của bộ binh quân đội S-40 diễn ra hết sức nhanh chóng và với thương vong thấp hơn hẳn. Và trong trận đánh này, phần lớn lực lượng quân FDW và đồng minh đã bị tiêu diệt. Kết quả: chiến thắng City Hall đã giúp quân đội S-40 có bàn đạp cực vững chắc để tấn công các mặt trận phía Tây. Chiến thắng này chứng tỏ rằng thực lực của S-40 đã được củng cố mạnh mẽ, danh tiếng của họ có thể được vươn xa hơn. Thất bại tại City Hall cũng đã chứng tỏ trang bị và quân đội của FDW có nhiều vấn đề. Đôi khi nó liên quan đến lực chiến tổng, nhưng đôi khi nó cũng phụ thuộc vào nhãn quan chiến thuật của các nhà cầm quân. Chiến thắng hay thất bại ở trận đánh này cũng không ảnh hưởng nhiều đến kết quả cuối cùng của bản đồ. Suy cho cùng, các cứ điểm và phần thưởng còn lại đã được các nhà ngoại giao chia chác trước khi vòng này mở ra. Trận đánh mang lại nhiều cảm xúc cho cả hai bên cũng như tình hữu nghị được hàn gắn cho cả S-39 và S-40. Họ có thể buông bỏ được hay không? Có cùng nhau nhìn về tương lai và chào đón đối thủ mới trước mắt được cùng nhau hay không? Đó cũng chính là ở trận này. Đến đây, bản tin tường thuật trực tiếp trận đánh của S-39 và S-40 trên chiến trường San Francisco 0014 xin được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại quý thính giả trong các bản tin lần tiếp theo. Goodbye!